Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Chỉ với hai nguyên liệu đơn giản đó là nấm với thơm. Hôm nay mình khuyên chia sẻ thêm một món ngon cho người ăn chay hay là mặn đều được. Ăn với cơm hoặc là ăn với bún cũng đều ngon. Đó là nấm kho thơm. Bây giờ cùng bắt đầu nấu món này cho gia đình. Ngon bổ rẻ, nhanh lẹ nữa. Nguyên liệu đơn giản. Ở đây mình có hành tím 20g, 15g tỏi với lại hành lá, ớt. Anh chị em và các bạn nào mình ăn thuần chay đó thì mình sẽ cho hành baro thay vì cái hành tím hoặc là hành lá, bởi vì người ta cho rằng là người ăn chay không có ăn những cái món có mùi như là tỏi, cũng bỏ ra luôn, mà người ta thế bằng tỏi tây hay còn gọi là baro đó. Rồi ở đây mình có hai loại nấm, đó là nấm trắng với lại nấm nâu, nấm rơm hay là nấm đông cô. Nói chung là nấm nào cũng được hết. Anh chị em và các bạn có thể chọn một hoặc là hai loại, nhiều loại cũng được luôn. Và hôm nay mình sẽ kho luôn hai loại, vừa trắng vừa nâu với lại thơm. Mình sẽ lấy cái đầu ngọt này nè, còn cái đầu xanh này để mình nấu canh chua. Gia vị nêm thì mình có dầu hào, nước tương, muối, bột nêm, tương ớt và đường. Khi mà nấu món này, anh chị em và các bạn sẽ mua cái thơm ngọt, tức là nó chín vừa phải, đừng có xanh quá là nó bị chua, nhưng mà đừng có mềm, nó phải cứng á, mình kho mới ngon, nó không có bị nhũng. Ở Việt Nam thì chị em mình khi mà đi mua thơm á, được gọt, còn ở đây thì mình phải tự gọt. Ở đây chị em mình sẽ lấy con dao mà răng cưa á, mình gọt nó không có chạy cũng như nó bén đó. Hồi nhỏ mình nhớ món này má mình nấu với lại nấm rơm. Mình bỏ cái cuốn ra luôn. Và hồi nhỏ mỗi lần mà ở nhà có gọt thơm vậy là chị em đứng gần chờ cho má bỏ cái cuốn thơm này ra nè để ăn, và thích lắm. Còn bây giờ thì nhiều quá, nó sơ nữa, thành thử ra mình bỏ. Chị em nào chưa quen gia vị thì coi mình khuyên cân chính xác luôn, còn chị em nào đã biết rồi thì bỏ qua giai đoạn này nha. Đây là 760g thơm. Nấm sau khi mình rửa sạch, anh chị em và các bạn sẽ cắt cái nấm lớn á, thì cắt vậy làm 3. Khi mà mua nấm mình nên lựa cái nấm nào mà khi cắt ra mình thấy nó đừng có bị đen á, để nó ngon. Cái nấm này lớn quá mình cắt làm 4, và đừng có cắt nhỏ quá, bởi vì chút nữa mình kho nó xẹp á, cũng có thể cắt về được luôn. Cái nấm này nè ngon lắm á, nó non nhỏ và khi mình ăn nó giòn giòn. Đây, nó giòn lắm, nó chắc. Mình cắt nghe sực á, không có bị đen đó bên trong nè. Sau khi cắt xong, ở đây là gần 500g thơm. Mình thường cắt miếng nhỏ, dày khoảng 5 cho đến 6 ly. Ở quê anh chị em mình gọi trái thơm là trái gì nè? Thật ra mình nghĩ là ăn chay cho khỏe đó thì vẫn nên ăn những cái gia vị như hành, tỏi, bởi vì tỏi thì nó có chất chống ung thư, hành thì giúp cho mình dễ cảm. Anh chị em và các bạn biết không, trái thơm á là ăn giảm cân á, bởi vì thơm mình ăn nhiều quá, cái xác á nó làm cho mình bị xót ruột. Mình thử ra mình uống cái nước thơm ép mỗi ngày 1 ly. Tuy nhiên là không phải là ngày nào cũng uống, mình uống 1 tuần nghỉ rồi 1 tuần uống. Em nào có huyết áp cao á cũng có thể xay chung với lại cần tây đó. Rồi mình để riêng, hành cũng sắc ra.
Tiếp theo mình pha sốt. Mình cho dầu hào 1 muỗng canh, hơi vuông như vậy. Tương ớt 1/2 muỗng canh. Nước tương Maggi. Nước tương khác thì anh chị em và các bạn có thể cho khác nha. Cái nước tương Maggi này nó có cái vị mặn á. Mình cho 2,5 muỗng canh. 1 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê đường, 100ml nước. Sau đó quậy tan. Làm nóng nồi xong mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Mình cho đường 2 muỗng cà phê để làm màu caramel hay còn gọi là màu đường. Khi thắng màu đường bằng cái nồi inox đó anh chị em và các bạn chú ý nha. Khi mình nhìn thấy nó hơi chuyển màu như vậy là phải hạ lửa xuống. Cái này nhiều bạn mắc phải lắm, đó là đường bị cứng. Thành thử ra lúc này mình hạ nhỏ lửa rồi để từ từ cho nó lên màu. Sau khi nhìn thấy nó lên màu nâu như vậy rồi, lúc này mình cho củ hành, một chút xíu siêu tỏi, rồi đảo lên. Thơm quá. Khi mình nhìn thấy hành nâu vàng lên rồi, mình cho thơm vô xào và để lửa lớn luôn, trộn đều, xào cho thơm trong. Xong rồi mình sẽ cho 2/3 chén sốt vô. Mình chừa cái này lại, đậy nắp lại, rồi đi xào nấm. Cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn, và nấm sẽ xào với tỏi. Và tỏi thì mình cho lúc mà dầu chưa có nóng để cho tỏi không bị đắng. Cũng như là mình chỉ xào sơ thôi, không được để nó cháy là nó bị đắng. Hơi thơm lên như vậy rồi là mình cho nấm vào xào. Xóc lên nè. Nhớ để lửa trung bình thôi. Sau đó mình cho chén sốt. Rồi mình xào 2 phút. Cho nấm này thấm gia vị trước. Quay qua bên đây cái nồi thơm, nãy giờ mình đậy hé nắp. Trộn lên cho thơm nó chín đều. Rồi bây giờ mình kho mở nắp. Cái này là kho ngót, thành thử ra là nó không có mặn. Nếu như cô bác anh chị em và các bạn ăn mặn á, thì có thể nêm thêm nha. Tức là cái này mình kho nó hơi giống như dạng như là mặn hơn xào một chút. Rồi như vậy là được, rồi mình tắt bếp. Quay qua nồi thơm của mình. Khi thơm chín rồi mình đổ hết nấm luôn. Cái này kho ngót, thành thử ra nó có nước. Chị em nào mà thích kho mà dạng sệt á, thì ban đầu mình đừng có cho nhiều nước. Cái lúc mình cho nước vô chén sốt á, mình bớt lại nha. Mình nấu nó có nước như vậy để vừa ăn cơm vừa ăn được bún luôn. Nếu muốn cạn thì mình cứ kho từ từ, và cuối cùng mình nâng lửa lớn lên để cho nó mau bay hơi nước lên. Mình cho hành lên, cho tiêu lên sau cùng. Ngon bổ rẻ, nhanh lẹ nữa. Nguyên liệu đơn giản. Nấm dai và giòn, mình ăn với lại cơm nóng. Ngon ghê chưa? Miếng nấm nè, nóng quá. Nó thấm vị nấm và thơm.